Có những người chưa từng nói một lời sai. Họ nói đúng, nói rất đúng, đúng đến mức ta bắt đầu nghi ngờ chính cảm nhận của mình. Họ không ép buộc, không đe dọa, không ra lệnh. Họ chỉ nói điều nên làm. Và kỳ lạ thay, ta tự nguyện làm theo. Không phải vì sợ, mà vì tin. Tin rằng mình đang sáng suốt, tin rằng mình đang tự quyết định, tin rằng đó là lựa chọn của chính mình. Nhưng rồi có một ngày ta nhìn lại, không rõ từ lúc nào, quyền phán đoán không còn nằm trong tay ta nữa. Không ai lấy đi, không ai cướp đoạt. Ta đã tự trao nó. Lưu Bá Ôn từng nói một câu rất khẽ, nhưng đủ khiến người hiểu đạo phải lạnh sống lưng. Kẻ ác lộ diện thì dễ tránh, kẻ khoác áo hiền mới là thứ cần nhìn thật lâu. Video này không dạy bạn nghi ngờ con người, chỉ giúp bạn nhận ra 9 dấu hiệu của những kẻ nguy hiểm nhất, vì họ không bao giờ cần tỏ ra nguy hiểm. Nếu bạn vẫn còn ở lại, hãy nghe chậm, vì một khi đã thấy, bạn sẽ không thể không thấy nữa. Lịch sử thường nhớ đến những kẻ đứng ở trung tâm, vua chúa, tướng lĩnh, những người ra mệnh lệnh cuối cùng. Nhưng lịch sử được vận hành không phải lúc nào cũng bởi người cầm quyền. Có những con người chưa từng đứng trên đỉnh, nhưng luôn xuất hiện đúng chỗ mỗi khi thiên hạ đổi hướng. Lưu Bá Ôn là một người như vậy. Ông không nổi tiếng vì thắng một trận. Ông không được nhớ vì một mưu kế lẫy lừng. Ông được kính trọng vì nhìn thấy thứ người khác không nhìn thấy. Không phải thế trận, mà là nhân tâm phía sau thế trận. Người đời gọi Lưu Bá Ôn là mưu sĩ, nhưng mưu sĩ thông thường giúp người khác thắng hôm nay. Còn Lưu Bá Ôn hỏi một câu khác: ai sẽ còn tồn tại sau khi thắng? Chỉ những ai từng ở rất gần quyền lực mới hỏi câu hỏi đó. Ông không giảng đạo, không diễn thuyết, không đứng trên cao dạy người khác sống thế nào. Ông quan sát những kẻ nhân danh đạo lý để tranh quyền, nhân danh đại cục để trốn trách nhiệm, nhân danh khiêm nhường để khiến người khác hạ cảnh giác. Và ông nhận ra một điều rất lạnh: kẻ nguy hiểm nhất không phải kẻ phá đạo, mà là kẻ hiểu đạo quá rõ. Lưu Bá Ôn không chọn rời bỏ triều đình, ông cũng không lao vào nó. Ông đứng ở ranh giới, đủ gần để thấy mọi chuyển động, đủ xa để không bị cuốn theo. Ở vị trí đó, ông thấy rõ một điều mà người khác thường bỏ qua. Triều đình không phải nơi đạo lý được thực thi, triều đình là nơi đạo lý được sử dụng. Ông không viết để dạy người ta trở nên tốt hơn. Ông viết cho những người còn giữ được khả năng quan sát chính mình, những người đủ tỉnh để nhận ra rằng không phải ai nói điều đúng cũng đáng tin, không phải ai khiêm nhường cũng vô hại, và không phải ai tránh xung đột cũng là người hiền. Lưu Bá Ôn không chỉ mặt ai, không kết tội ai. Ông chỉ để lại dấu hiệu, bởi kẻ nguy hiểm không bao giờ để lại lời thú nhận. Họ chỉ để lại một cảm giác rất lạ. Ta luôn là người phải điều chỉnh. Ta luôn là người nên nhún thêm. Ta luôn là người chưa đủ đúng để phản biện họ. Video này không phải để bạn nghi ngờ con người. Nó chỉ giúp bạn giữ lại quyền phán đoán của chính mình. Nếu bạn nghe để soi người khác, bạn sẽ không thấy gì. Nếu bạn nghe để soi lại cách mình tin, bạn sẽ bắt đầu thấy. Lưu Bá Ôn không dạy cách thắng người. Ông chỉ để lại một lời nhắc rất khẽ: đừng trao sinh mệnh cho kẻ chưa từng lộ diện thật. 9 dấu hiệu sau đây không dành cho người vội. Nhưng nếu bạn đã ở lại đến đây thì cánh cửa đã đủ mở. Dấu hiệu thứ nhất, kẻ chiếm giữ chuẩn mực. Có những kẻ không cần đứng cao hơn ai, không cần nói lớn hơn ai, không cần áp đảo ai. Họ chỉ cần định nghĩa thế nào là đúng, và từ khoảnh khắc đó, mọi người xung quanh bắt đầu tự điều chỉnh. Không phải vì sợ, mà vì không muốn trở thành kẻ sai. Lưu Bá Ôn từng quan sát rất kỹ một điều tưởng như nhỏ nhặt. Trong mọi tập thể, kẻ nguy hiểm nhất không phải người mạnh nhất, cũng không phải người khôn ngoan nhất, mà là kẻ nắm trong tay chuẩn mực. Không cần quyền lực chính thức, không cần chức danh, không cần mệnh lệnh. Chỉ cần mọi người bắt đầu hỏi họ: như vậy có đúng không? Khi một người chiếm giữ chuẩn mực, họ không cần phản biện, bởi mọi phản biện đã bị vô hiệu từ trước. Nếu bạn không đồng ý với họ, vấn đề không phải là bạn đúng hay sai. Vấn đề là bạn có vẻ đang đi ngược lại điều đúng đắn. Không ai nói bạn sai, không ai kết tội bạn. Nhưng ánh nhìn xung quanh bắt đầu thay đổi, và bạn tự hỏi: hay là mình quá cực đoan, hay là mình chưa đủ bao dung?
Người chiếm giữ chuẩn mực không nhất thiết nói nhiều. Họ chỉ nói đúng lúc, một câu rất nhẹ. Theo tôi nghĩ, điều quan trọng nhất vẫn là một câu rất hiền. Có lẽ chúng ta nên cân nhắc đạo lý chung. Không có gì sai, không có gì ác. Nhưng sau đó toàn bộ cuộc thảo luận đã đi vào quỹ đạo của họ. Không ai phản bác, không ai dám đẩy câu chuyện ra ngoài khung ấy nữa. Lưu Bá Ôn nhận ra một điều rất lạnh. Quyền lực không bắt đầu từ mệnh lệnh. Quyền lực bắt đầu từ việc quyết định điều gì được xem là hợp lý. Khi chuẩn mực đã được thiết lập, mọi lựa chọn còn lại chỉ là biến thể trong phạm vi cho phép. Bạn có thể chọn A hoặc B, nhưng không thể hỏi vì sao chỉ có A và B. Họ không cần hạ thấp bạn, không cần chỉ trích bạn, không cần chứng minh bạn sai, chỉ cần im lặng đúng lúc. Sự im lặng ấy khiến bạn nói thêm để tự giải thích, lùi lại để không quá đáng, nhẹ giọng để không thiếu đạo đức, và từng chút một bạn tự rút lui khỏi vị trí của mình. Đây là khoảnh khắc mấu chốt. Khi người khác kiểm soát bạn, bạn còn có thể phản kháng. Nhưng khi bạn tự kiểm soát mình để phù hợp với chuẩn mực của họ, trò chơi đã kết thúc. Bạn kiểm tra từng câu nói, bạn cân nhắc từng ý nghĩ, bạn sợ mình không đủ đúng, không ai ép bạn cả. Bạn tự làm. Bởi tất cả những mưu sâu hơn đều cần một nền tảng. Nếu không chiếm được chuẩn mực, mọi thủ đoạn đều lộ diện. Nhưng khi chuẩn mực đã nằm trong tay, mọi hành động sau đó đều có thể khoác áo chính nghĩa. Đây là cửa đầu tiên. Nếu không thấy được cửa này, 8 dấu hiệu sau chỉ là câu chuyện của người khác. Lưu Bá Ôn không dạy nghi kỷ. Ông chỉ nhắc, khi một người luôn được xem là đúng, hãy quan sát xem ai là người không còn dám nói khác đi. Không phải để kết tội, mà để giữ lại quyền phán đoán của mình. Không phải ai nói điều đúng cũng là người nguy hiểm. Nhưng kẻ nguy hiểm nhất luôn bắt đầu bằng điều đúng. Dấu hiệu thứ nhất không khiến bạn sợ. Nó chỉ khiến bạn không còn an tâm như trước. Và đó là lúc bạn đã bắt đầu thấy. Dấu hiệu thứ hai nói rất ít về mình, nói rất nhiều về đạo. Có những người bạn ở cạnh rất lâu nhưng không biết họ thật sự là ai. Không phải vì họ kín kẽ, không phải vì họ bí ẩn, mà vì mỗi khi bạn tiến gần đến con người của họ, họ liền lùi lại bằng một lớp đạo lý. Họ không nói về lựa chọn của mình, họ nói về nguyên tắc. Họ không nói về trách nhiệm của mình, họ nói về đại cục. Và thế là bạn không thể chạm vào họ được nữa. Lưu Bá Ôn từng ghi lại một hiện tượng rất lạ trong Triều. Những kẻ nói nhiều nhất về đạo lý lại là những kẻ hiếm khi để lộ lập trường cá nhân. Họ không nói tôi chọn thế này, họ nói theo đạo thì nên như vậy. Sự khác biệt ấy rất nhỏ, nhưng hệ quả thì rất lớn. Khi một người nói tôi chọn, bạn có thể phản biện. Khi một người nói theo đạo, bạn phải phản biện cả đạo. Và rất ít người dám làm điều đó. Người trốn tránh thường im lặng, kẻ nguy hiểm thì không. Họ nói rất đúng, nói bằng những từ không ai có thể phản đối. Nhân nghĩa, trách nhiệm, lợi ích chung, điều nên làm. Không có gì sai, nhưng mỗi lần họ nói xong, bạn nhận ra một điều. Cuộc đối thoại đã kết thúc, không phải vì đã đồng thuận, mà vì không còn lối để đi tiếp. Hãy quan sát thật kỹ. Người chiếm giữ đạo lý hiếm khi nói về sai lầm của chính họ, rủi ro họ sẵn sàng gánh, cái giá họ chấp nhận trả. Họ nói về điều đúng, điều nên, điều mọi người phải cân nhắc. Họ biến bản thân thành người dẫn đạo, không phải người tham dự. Và khi đã là người dẫn đạo, họ không còn bị xét như một cá nhân nữa. Lưu Bá Ôn hiểu rất rõ, đạo tự thân nó không hề xấu, nhưng khi đạo được dùng để tránh trách nhiệm, làm mờ lựa chọn cá nhân, khiến người khác không còn hỏi ai làm mà chỉ hỏi có đúng không, thì đạo đã bị biến thành bình phong. Bạn không còn tranh luận với con người. Bạn đang đứng trước một khái niệm. Và khái niệm thì không biết đau, không biết sợ, không biết chịu trách nhiệm. Dấu hiệu này không cần phân tích nhiều, chỉ cần cảm. Sau khi nói chuyện với họ, bạn thường thấy mình nói ít hơn dự định, mình giải thích nhiều hơn cần thiết, mình mang theo một cảm giác khó phản bác. Không phải vì họ thuyết phục, mà vì họ đã chuyển cuộc trò chuyện sang tầng đạo lý, nơi bạn không còn đứng ngang hàng. Dấu hiệu thứ nhất là chiếm giữ chuẩn mực. Dấu hiệu thứ hai là ẩn mình sau chuẩn mực ấy. Nếu họ vừa đặt chuẩn, vừa lộ rõ bản thân, nguy hiểm sẽ lộ diện. Nhưng khi họ
đặt chuẩn bằng đạo, rồi biến mất sau đạo, thì mọi phản ứng với họ đều trở nên lạc hướng. Bạn không còn đối diện với một người, bạn đang đối diện với điều đúng. Ông không kết luận, ông chỉ để lại một cách quan sát. Hãy xem một người dùng đạo lý để mở đường cho đối thoại hay để đóng nó lại. Nếu đạo khiến người khác dám nói hơn, dám chịu trách nhiệm hơn, đó là đạo sống. Nếu đạo khiến người khác im lặng, lùi bước và tự nghi ngờ chính mình, đó là đạo đã bị dùng sai. Không phải ai nói về đạo cũng là kẻ nguy hiểm, nhưng kẻ nguy hiểm nhất luôn biết cách ẩn mình sau đạo. Dấu hiệu thứ hai, không làm bạn cảnh giác. Nó chỉ khiến bạn không còn chạm được vào con người thật đằng sau lời nói. Và khi bạn không chạm được, bạn không còn biết mình đang tin ai. Dấu hiệu thứ ba, không ra tay nhưng luôn có người khác ra tay thay. Có những kẻ bạn chưa từng thấy họ làm điều sai. Không âm mưu, không ra lệnh, không xúi giục, nhưng kỳ lạ thay, mỗi lần sóng gió nổi lên luôn có người khác đứng ở tuyến đầu và gánh trọn hậu quả. Còn họ vẫn đứng nguyên vị trí cũ, sạch sẽ, vô can. Lưu Bá Ôn nhìn thấy điều này rất sớm và ông ghi lại bằng một nhận định lạnh đến mức không cần thêm lời. Kẻ nguy hiểm nhất không cần ra tay, chỉ cần tạo đủ điều kiện để người khác ra tay thay mình. Người ra tay để lại dấu vết, kẻ tạo bối cảnh thì không. Họ không nói, hãy làm việc này. Họ chỉ nói, nếu không làm thì điều gì sẽ xảy ra? Không thúc ép, không đe dọa, không chỉ đạo, chỉ đặt một khả năng lên bàn. Và rồi người khác tự hành động vì sợ hãi, tham vọng hoặc vì muốn tỏ ra đúng đắn. Lưu Bá Ôn nhận ra, kẻ nguy hiểm nhất hiếm khi đưa ra mệnh lệnh, họ đưa ra câu hỏi đúng lúc. Nếu chuyện này không được giải quyết, ai sẽ chịu trách nhiệm? Liệu việc chần chừ có gây tổn hại đến đại cục? Có ai dám đứng ra gánh vác không? Những câu hỏi ấy không ép ai cả, nhưng chúng đánh thẳng vào nỗi sợ của những người đang nghe. Và thế là luôn có kẻ đứng lên. Khi mọi việc đi xa hơn dự kiến, khi hậu quả xuất hiện, khi sai lầm bị lộ, ai là người bị gọi tên? Không phải người đã đặt bối cảnh, không phải người đã gợi mở khả năng, mà là người đã hành động, đã ký tên, đã đứng ra vì đại cục. Còn kẻ kia chỉ là người đã phân tích rất khách quan. Nhiều người lầm tưởng không ra tay là hèn. Lưu Bá Ôn thì không nghĩ vậy. Ông biết đây là cấp mưu cao hơn. Hèn là sợ hành động, còn ở đây là hiểu rõ hành động nào sẽ bị ghi nhớ. Kẻ nguy hiểm không cần thắng hôm nay, họ cần không bị nhớ đến khi mọi thứ đổ vỡ. Hãy quan sát thật kỹ. Ai là người luôn có mặt khi quyết định được hình thành, nhưng không có tên khi quyết định được thực thi? Ai là người hiểu rất rõ hệ quả, nhưng chưa từng chịu hệ quả? Nếu một người luôn xuất hiện trước khi hành động xảy ra, nhưng luôn vắng mặt khi hậu quả đến, đó không phải ngẫu nhiên. Dấu hiệu thứ nhất khiến ta tự điều chỉnh. Dấu hiệu thứ hai khiến ta không chạm được vào họ. Dấu hiệu thứ ba khiến người khác trở thành công cụ mà không hề hay biết. Từ đây trở đi, mưu không còn nằm ở lời nói, mưu nằm ở dòng chảy hành động. Sau mỗi sự việc, bạn có thể nhận ra một mẫu lặp lại. Có người bị trách, có người bị loại, có người phải chịu tổn thất, và có một người chỉ lặng lẽ nói, thật đáng tiếc, tôi cũng không ngờ mọi chuyện lại đi xa như vậy. Câu nói ấy không sai, nhưng nó luôn đến sau khi mọi thứ đã không thể quay lại. Ông không bảo phải nghi kỵ mọi lời phân tích. Ông chỉ nhắc, hãy xem ai là người luôn đứng ngoài vùng rủi ro nhưng chưa từng đứng ngoài ảnh hưởng. Người đó không cần ra tay, người đó đã thắng từ trước. Không phải mọi câu hỏi đều vô tội và không phải mọi phân tích đều trung lập. Dấu hiệu thứ ba là lúc người nghe bắt đầu hiểu. Nguy hiểm thật sự không nằm ở hành động bộc lộ, nó nằm ở cách khiến người khác hành động. Dấu hiệu thứ tư, luôn được người khác bảo vệ. Có những kẻ khi bị nghi ngờ không cần tự lên tiếng. Họ im lặng, và chính sự im lặng ấy kéo theo rất nhiều tiếng nói khác. Người này đứng ra bên, người kia giải thích thay, người thứ ba nhắc lại công lao cũ. Còn họ vẫn đứng đó, không phủ nhận, không biện minh, không cần chứng minh điều gì. Lưu Bá Ôn nhìn thấy hiện tượng này đủ nhiều để hiểu rằng khi một người không cần tự vệ, nghĩa là họ đã vượt qua tầng cá nhân. Người bình thường khi bị hiểu lầm sẽ vội vàng giải thích,
Người nắm quyền lực ẩn thì không. Họ để tập thể lên tiếng, không phải vì họ vô tội tuyệt đối, mà vì họ đã gieo đủ niềm tin để người khác tự động đứng vào vị trí bảo vệ. Sự bảo vệ ấy không được yêu cầu, không được chỉ đạo. Nó xảy ra rất tự nhiên. Lưu Bá Ôn hiểu rất rõ, người khác không bảo vệ họ chỉ vì quý mến. Người khác bảo vệ họ vì bản thân người bảo vệ đã gắn danh tính của mình với hình ảnh của họ. Nếu họ sai, thì tất cả những ai từng tin họ đều phải đối diện với một sự thật khó chịu. Mình đã tin nhầm, và không phải ai cũng sẵn sàng chấp nhận điều đó. Hãy quan sát kỹ. Chưa ai buộc tội, đã có người phản bác thay. Chưa ai chất vấn, đã có người nhắc công lao. Chưa ai đòi bằng chứng, đã có người nói. Chúng ta không nên nghi ngờ người như vậy. Đó không còn là phản ứng cá nhân, đó là phản xạ tập thể. Và khi một phản xạ đã hình thành, lý trí rất khó chen vào. 3 dấu hiệu trước vẫn còn nằm ở tầng ảnh hưởng tinh tế. Dấu hiệu thứ 4 cho thấy ảnh hưởng ấy đã kết tinh thành cấu trúc. Từ đây, bất kỳ ai đặt câu hỏi không chỉ đối diện với một người, họ đối diện với tập thể, chuẩn mực chung và cảm giác đi ngược lại số đông. Đây là lúc nguy hiểm không còn nằm ở kẻ giả hiền, nguy hiểm nằm ở vòng bảo vệ quanh họ. Lưu Bá Ôn ghi nhận một chi tiết rất nhỏ. Kẻ nguy hiểm nhất biết im lặng đúng khoảnh khắc. Họ không lên tiếng sớm, cũng không lên tiếng muộn. Họ im lặng đủ lâu để người khác tự nói thay. Khi đó, bất kỳ lời họ nói thêm đều trở nên thừa, bởi họ đã thắng ngay trong im lặng. Không phải mọi sự bảo vệ đều đáng ngờ. Nhưng hãy để ý, ai là người luôn lên tiếng sớm nhất? Ai là người nói thay bằng giọng cảm xúc? Ai là người biến nghi vấn thành xúc phạm? Nếu những người ấy đều từng được nâng đỡ, được trao cơ hội, hoặc từng đặt niềm tin cá nhân vào họ, thì vòng bảo vệ này không hề ngẫu nhiên. Từ khoảnh khắc này, kẻ nguy hiểm không cần tự phòng thủ nữa. Bất kỳ ai đặt câu hỏi đều bị xem là gây chia rẽ, thiếu thiện chí hoặc không đủ hiểu đại cục. Và thế là những câu hỏi đúng bắt đầu biến mất. Không phải vì không ai nghĩ ra, mà vì không ai dám nói. Ông không khuyên đối đầu, ông không khuyên lật mặt, ông chỉ để lại một cách nhìn rất lặng. Hãy xem một người có cần tự lên tiếng hay không. Nếu không, hãy xem ai đang lên tiếng thay họ. Quyền lực thật sự luôn nằm ở chỗ đó. Không phải người được bảo vệ đều là kẻ nguy hiểm, nhưng kẻ nguy hiểm nhất hiếm khi phải tự bảo vệ mình. Dấu hiệu thứ 4 đánh dấu một bước chuyển rất quan trọng, từ ảnh hưởng cá nhân sang cấu trúc tập thể. Và từ đây trở đi, mỗi bước tiếp theo sẽ càng khó nhận ra hơn. Nếu bạn vẫn còn ở lại, nhịp tiếp theo sẽ cho thấy cách họ dùng khiêm nhường như một thế mượn lực. Dấu hiệu thứ 5, chỉ khiêm nhường khi khiêm là có lợi. Có những người càng ở gần quyền lực lại càng tỏ ra lùi bước. Họ không tranh công, không nhận phần hơn, không bước lên khi ánh nhìn đang dồn tới. Và chính vì thế, mọi người bắt đầu tin họ. Tin rằng họ không mưu cầu, tin rằng họ khiêm nhường thật, tin rằng họ không nguy hiểm. Lưu Bá Ôn nhìn rất lâu vào kiểu khiêm nhường ấy và nhận ra không phải mọi sự lùi bước đều là đức. Có những bước lùi là để người khác hạ cảnh giác. Người khiêm thực sự khiêm ngay cả khi không ai nhìn. Còn kẻ dùng khiêm như một thế mưu chỉ khiêm đúng lúc. Khi sắp được tôn vinh, họ lùi. Khi sắp được trao quyền, họ từ chối một nửa. Khi ánh mắt bắt đầu nghi ngờ, họ hạ giọng. Không phải vì họ không muốn, mà vì họ muốn nhiều hơn về sau. Lưu Bá Ôn nhận ra một quy luật rất tinh tế. Khi một người lùi đúng lúc, người khác sẽ tiến lên mà không mang theo cảnh giác. Tiến lên vì được nhường, tiến lên vì được tin tưởng, tiến lên trong cảm giác mình đang nắm thế chủ động. Nhưng chính khoảnh khắc đó, thế cờ đã đổi. Người lùi không rời khỏi bàn cờ, họ chỉ đổi vị trí. Khi ai đó nhường bạn một bước, bạn khó phản bác họ ở bước sau. Không phải vì họ đúng, mà vì bạn mang ơn cảm xúc. Lưu Bá Ôn gọi đó là món nợ không được ghi chép. Không ai đòi, không ai nhắc, nhưng ai cũng nhớ. Và kẻ biết dùng khiêm nhường sẽ thu lại món nợ ấy vào lúc bạn không ngờ nhất. Đây là điểm rất quan trọng. Họ không khiêm trong mọi hoàn cảnh. Khi nắm chắc thế cờ, họ không cần khiêm nữa. Khi người khác đã tự hạ thấp cảnh giác, họ tiến lên rất tự nhiên. Và khi họ tiến, không ai cảm thấy bị lấn át, bởi trong tâm mọi người, họ vẫn là người từng nhường nhịn.
Lưu Bá Ôn rất ít khi dùng ẩn dụ trực tiếp, nhưng tinh thần ông để lại rất gần với một hình ảnh. Nước. Nước luôn chảy xuống. Nước không tranh cao, nhưng không có gì mài mòn đá tốt hơn nước. Khiêm nhường nếu là đức sẽ nuôi dưỡng người khác. Khiêm nhường nếu là mưu sẽ bào mòn họ từng chút một. Hãy để ý, họ khiêm lúc nào? Họ lùi khi ai đang nhìn, và họ tiến lên khi ai đã mất cảnh giác. Nếu sự khiêm nhường luôn xuất hiện ngay trước những bước ngoặt quan trọng, đó không còn là ngẫu nhiên. 4 dấu hiệu trước đã dựng xong nền ảnh hưởng. Dấu hiệu thứ 5 cho thấy họ điều chỉnh hình ảnh của mình để bảo vệ ảnh hưởng ấy. Từ đây trở đi, người nghe bắt đầu hiểu, nguy hiểm không đến từ sự hung hãn, nó đến từ sự mềm mại có chủ ý. Ông không nói, đừng tin người khiêm. Ông chỉ nhắc một điều rất nhẹ. Hãy xem người đó khiêm nhường để hạ mình hay để người khác hạ cảnh giác. Hai thứ ấy giống nhau ở bề ngoài, nhưng đối lập ở bản chất. Không phải mọi sự lùi bước đều là thiện ý, và không phải mọi sự mềm mại đều vô hại. Dấu hiệu thứ 5 đánh dấu một sự chuyển động tinh vi từ tạo ảnh hưởng sang bảo toàn và mở rộng ảnh hưởng mà không gây phản kháng. Nếu bạn còn tiếp tục đi cùng nhịp này, dấu hiệu tiếp theo sẽ cho thấy vũ khí nguy hiểm nhất của họ là gì. Dấu hiệu thứ 6 không đối đầu, chỉ chờ thời. Có những kẻ bạn không bao giờ thấy họ tranh cãi đến cùng. Không quyết liệt, không bám chấp, không cần thắng trong hiện tại. Họ lắng nghe, gật đầu, rút lui rất êm. Và chính vì thế, nhiều người tin rằng họ yếu thế. Lưu Bá Ôn thì không nghĩ vậy. Ông biết, người không vội đối đầu thường là người đã chọn chiến trường khác, nơi thời gian đứng về phía họ. Người nóng vội muốn phân thắng bại ngay. Người hiểu cuộc cờ không cần điều đó. Họ biết, tranh cãi để lại dấu, đối đầu tạo kẻ thù, và chiến thắng sớm khiến người khác cảnh giác. Thế nên họ lùi không phải vì thua, mà vì chưa đến lúc. Lưu Bá Ôn quan sát rất kỹ những kẻ sống lâu trong quyền lực. Họ có một điểm chung, không vội. Họ để người khác tranh phần hơn. Họ để người khác mệt mỏi vì chứng minh. Họ để xung đột tự bào mòn những kẻ nóng nảy. Trong khi đó, họ vẫn ở đó, không sáng hơn, không mờ đi, chỉ tồn tại. Có một khoảnh khắc rất đặc biệt mà Lưu Bá Ôn luôn để ý. Khoảnh khắc khi người khác đã tự tiêu hao uy tín, tiêu hao năng lượng, tiêu hao sự ủng hộ. Lúc ấy, kẻ chờ thời chỉ cần bước lên một bước rất nhỏ, không cần tranh, không cần cướp, bởi con đường đã trống sẵn. Nhiều người im lặng vì sợ, nhiều người tránh đối đầu vì thiếu tự tin. Kẻ nguy hiểm thì khác. Họ im lặng mà không rút khỏi cuộc chơi. Họ tránh đối đầu nhưng vẫn hiện diện, vẫn được tham vấn, vẫn nằm trong dòng thông tin. Nếu một người không tranh cãi nhưng cũng không bị gạt ra ngoài, đó không phải yếu thế, đó là kiên nhẫn có chủ đích. Đối đầu là trò của sức mạnh, chờ thời là trò của hiểu biết. Người chờ thời hiểu, mọi cấu trúc đều có chu kỳ, mọi quyền lực đều có lúc rạn nứt, và không ai giữ được đỉnh cao mãi mãi. Họ không cần làm gì nhiều, họ chỉ cần không sai lầm trong lúc chờ. Khi ở cạnh họ, bạn có thể cảm thấy họ hiền, họ dễ thỏa hiệp, họ không tham gia sâu. Nhưng hãy nhìn kỹ hơn, họ hiếm khi mất vị trí, họ hiếm khi bị loại, và họ hiếm khi biến mất sau những biến động lớn. Lưu Bá Ôn biết, đó không phải may mắn. 5 dấu hiệu trước đã cho thấy họ đặt chuẩn, ẩn mình, tạo bối cảnh, dựng vòng bảo vệ, dùng khiêm để mượn lực. Dấu hiệu thứ 6 cho thấy họ không cần vội sử dụng bất cứ thứ gì, họ để mọi thứ chín. Lưu Bá Ôn chỉ nhắc, hãy xem ai là người không cần thắng hôm nay nhưng vẫn chắc chắn sẽ còn ở đây ngày mai. Người đó hiểu cuộc chơi sâu hơn bạn nghĩ. Không phải ai tránh xung đột cũng là người hiền. Có người tránh vì họ biết thời gian đang đứng về phía mình. Dấu hiệu thứ 6 là lúc người nghe bắt đầu nhận ra nguy hiểm không đến từ tốc độ, nó đến từ sự kiên nhẫn có tính toán. Nếu bạn vẫn còn đi tiếp, dấu hiệu kế tiếp sẽ hé lộ bản năng sinh tồn sâu nhất của họ trong cuộc cờ. Dấu hiệu thứ 7, không tranh công nhưng không bao giờ biến mất. Có những kẻ bạn không nhớ nổi lần cuối họ thắng là khi nào. Họ không đứng trên đỉnh vinh quang, không được xướng tên, không trở thành biểu tượng.
Nhưng kỳ lạ thay, sau mỗi biến động lớn, khi những gương mặt từng rực rỡ đã lần lượt biến mất, họ vẫn còn ở đó. Lưu Bá Ôn nhìn rất kỹ kiểu tồn tại ấy và hiểu rằng có những người không sống để thắng từng ván, họ sống để không bao giờ bị loại khỏi bàn cờ. Người không có công thì không có gì để tranh. Nhưng kẻ nguy hiểm trong dấu hiệu này lại thường là người có công thật. Họ chỉ chọn không đứng ra nhận. Khi việc thành, họ nhường công. Khi việc bại, họ đã đứng ngoài từ trước. Không ai trách họ, cũng không ai nhớ đến họ như người tạo cục diện. Và chính vì thế, họ không bị cuốn theo số phận của chiến thắng hay thất bại. Lưu Bá Ôn hiểu rất rõ, ánh sáng phơi bày, người được tung hô, bị soi, bị kỳ vọng, bị kéo vào tuyến đầu của mọi xung đột tiếp theo. Người đứng sau, ít bị để ý, ít bị gán trách nhiệm và ít bị chọn làm vật tế khi cục diện đổi chiều. Kẻ hiểu điều đó sẽ không tranh ánh sáng. Họ để người khác đứng lên phía trước, họ đứng phía sau. Chiến thắng chỉ cần một khoảnh khắc, nhưng tồn tại là một chuỗi lựa chọn rất dài. Hãy để ý, ai là người luôn có mặt ở giai đoạn chuẩn bị, ai là người vắng mặt khi công trạng được chia, và ai là người vẫn còn hiện diện khi mọi thứ bị thanh lọc. Nếu một người chưa từng đứng mũi chịu sào, nhưng chưa từng bị gạt bỏ, thì đó không phải ngẫu nhiên. Người cần được nhớ thường cần sự công nhận. Kẻ nguy hiểm thì không. Họ không cần người khác biết mình đã làm gì, mình đã ảnh hưởng ra sao. Chỉ cần khi cục diện đổi, họ vẫn còn chỗ đứng để nói câu tiếp theo. Với họ, được quên lãng đôi khi là một dạng an toàn. Lưu Bá Ôn từng ghi nhận một điều rất tinh vi. Kẻ nguy hiểm biết khi nào nên xuất hiện và khi nào nên biến mất. Biến mất khi rủi ro cao, xuất hiện khi cần định hướng, và lại lùi về khi sóng gió nổi lên. Sự hiện diện của họ không đều, nhưng chưa bao giờ hoàn toàn mất đi. Bởi điều đó cho thấy mục tiêu thật sự của họ không phải là chiến thắng nhất thời. Mục tiêu của họ là sống sót qua mọi chu kỳ, không bị loại khi quyền lực tái cấu trúc, và luôn có mặt ở vòng sau. Đây không còn là mưu nhỏ, đây là bản năng sinh tồn quyền lực. Nếu bạn nhìn bằng con mắt của người thích rõ ràng, bạn sẽ thấy họ mờ nhạt. Nhưng nếu bạn nhìn bằng con mắt của Lưu Bá Ôn, bạn sẽ thấy người mờ nhạt nhất đôi khi là người đã chọn đứng ở nơi không ai muốn nhắm tới. Lưu Bá Ôn không nói cứ đứng sau là an toàn. Ông chỉ nhắc một điều: hãy xem ai là người không cần được ghi công nhưng cũng không bao giờ biến mất khỏi những điểm then chốt. Người đó đã hiểu cuộc chơi ở tầng rất sâu. Không phải ai không tranh công cũng là kẻ nguy hiểm, nhưng kẻ nguy hiểm nhất hiếm khi để mình trở thành biểu tượng. Dấu hiệu thứ 7 đánh dấu một ranh giới rất quan trọng, từ mưu ảnh hưởng sang bản năng sinh tồn lâu dài. Nếu bạn vẫn còn ở lại đến đây, dấu hiệu tiếp theo sẽ cho thấy kết cục tự nhiên của tất cả những gì đã tích tụ. Dấu hiệu thứ 8, khi mọi thứ sụp đổ, họ luôn vô can. Có những lúc sau một biến cố lớn, khi mọi thứ đã vỡ ra thành mảnh, khi người chịu trách nhiệm bị gọi tên, khi lỗi lầm đã có hình hài, ta bỗng nhận ra một điều rất lạ. Có một người vẫn đứng nguyên vẹn, không bị trách, không bị hỏi, không bị nhắc đến, như thể họ chưa từng liên quan. Lưu Bá Ôn nhìn rất lâu vào khoảnh khắc ấy và hiểu rằng nếu sau một cơn bão có kẻ vẫn khô ráo thì rất có thể họ đã đứng ở nơi gió được dẫn đi chỗ khác. Nhiều người nghĩ đó là vận số, nhưng Lưu Bá Ôn biết không có sự vô can ngẫu nhiên. Người vô can thật sự không xuất hiện ở khâu quyết định, không để lại dấu tay, không đứng ở tuyến đầu của hành động. Họ có mặt đủ để ảnh hưởng, nhưng rút lui đủ sớm để không bị ghi nhớ. Dấu hiệu thứ 8 không phải một mưu mới, nó là kết quả tự nhiên của 7 dấu hiệu trước. Đặt chuẩn mực để người khác tự điều chỉnh, ơn sau đạo để tránh lộ lập trường, tạo bối cảnh để người khác ra tay, dựng vòng bảo vệ để không cần tự vệ, khiêm đúng lúc để hạ cảnh giác, chờ thời để tránh lộ diện, không tranh công để không bị ghi tên. Khi tất cả đã hoàn tất, vô can không còn là diễn xuất, nó trở thành trạng thái mặc định. Mỗi hệ thống khi sụp đổ đều cần một người để chịu trách nhiệm, không phải vì công lý mà vì tập thể cần một điểm xả. Người bị gọi tên thường là người đã hành động, người đã ký quyết định, người đã đứng mũi chịu sào. Còn kẻ vô can, họ chưa từng làm những việc ấy, họ chỉ
đã từng phân tích, đã từng cảnh báo, đã từng lo ngại, và những câu ấy không đủ để buộc tội. Hãy nghe thật kỹ những câu họ nói sau biến cố. Tôi cũng không ngờ mọi chuyện lại đi xa như vậy. Thật đáng tiếc, nhưng hoàn cảnh lúc đó rất phức tạp. Có lẽ chúng ta đã quá vội. Không câu nào sai, không câu nào đủ để buộc tội, nhưng tất cả đều đặt họ ở ngoài trung tâm của lỗi lầm. Bởi khi mọi thứ đã sụp đổ, con người thường muốn tin rằng kẻ vô can là người vô tội. Nhưng Lưu Bá Ôn nhìn khác. Ông hỏi một câu đơn giản hơn. Ai là người chưa từng bị đặt vào vị trí phải chịu hậu quả? Nếu một người luôn ở gần quyền lực, luôn có ảnh hưởng, nhưng chưa từng bị kéo vào vòng trách nhiệm, thì sự vô can ấy không hề tự nhiên. Người có quyền lực thô ra lệnh, người có quyền lực mềm ảnh hưởng, còn người có quyền lực rất cao không bao giờ bị gọi tên khi quyền lực ấy gây hậu quả. Họ tồn tại ngoài danh sách chịu trách nhiệm, và đó là nơi quyền lực trở nên nguy hiểm nhất. Dấu hiệu thứ 8 không khiến người nghe sợ hãi. Nó khiến người nghe quay lại ký ức của chính mình. Những lần một việc đổ vỡ, những người bị chỉ trích, và một vài gương mặt không bao giờ bị nhắc đến. Lưu Bá Ôn biết, chỉ cần người nghe nhận ra mẫu lặp ấy một lần, họ sẽ không còn nhìn thế giới cũ như trước. Lưu Bá Ôn không khuyên lật lại quá khứ, ông không khuyên truy tìm thủ phạm. Ông chỉ nhắc một điều rất lạnh. Hãy nhớ lấy, ai là người luôn đứng ngoài khi trách nhiệm được phân chia. Bởi người đó đã chọn vị trí ấy từ rất lâu rồi. Không phải mọi kẻ vô can đều là người vô tội, và không phải mọi người vô tội đều có thể đứng ngoài khi mọi thứ sụp đổ. Dấu hiệu thứ 8 là hệ quả tự nhiên của toàn bộ đạo trình trước đó. Và chỉ còn một dấu hiệu cuối cùng, dấu hiệu khiến mọi thứ trở nên không thể quay lại. Dấu hiệu thứ 9, kẻ nguy hiểm nhất khiến ta tin rằng ta đang tự quyết định. Có một ranh giới rất mỏng giữa bị điều khiển và tự nguyện làm theo. Ranh giới ấy không nằm ở hành động, không nằm ở lời nói, mà nằm ở một cảm giác rất tinh tế. Ta tin rằng đây là lựa chọn của chính mình. Lưu Bá Ôn hiểu rằng nếu một người đạt tới tầng này, họ không cần mưu kế nữa, bởi mọi cánh cửa đã được mở từ bên trong. Người dùng sức mạnh phải giành quyền, người dùng mưu phải che giấu quyền. Nhưng kẻ nguy hiểm nhất không cần cả hai. Họ chỉ cần khiến bạn tin rằng bạn đang tự suy nghĩ, bạn đang tự cân nhắc, bạn đang tự chọn con đường này. Và khi bạn đã tin như vậy, mọi sự phản kháng đều biến mất. Họ không bao giờ nói như vậy. Họ nói, tôi chỉ gợi ý thôi, quyết định vẫn là ở bạn. Bạn là người hiểu rõ nhất hoàn cảnh này. Những câu nói ấy trao lại cho bạn cảm giác làm chủ, nhưng thực chất chúng định hình sẵn khung lựa chọn. Bạn được tự do bên trong chiếc lồng vô hình. Đây là điểm rất sâu mà Lưu Bá Ôn từng lạnh lùng nhận ra. Khi ta tin rằng mình là người quyết định, ta sẽ bảo vệ quyết định ấy. Và khi ai đó chất vấn quyết định đó, ta cảm thấy bị xúc phạm, bị coi thường năng lực, bị phủ nhận bản thân. Ta phản ứng, ta bênh vực, ta đứng ra bảo vệ, không phải bảo vệ họ, mà là bảo vệ cái tôi của mình. Và như thế, họ không cần vòng bảo vệ nào nữa. Ta chính là vòng bảo vệ cuối cùng của họ. Đây là dấu hiệu duy nhất trong 9 dấu hiệu không thể nhìn thấy ở người khác nếu ta không soi lại chính mình. Hãy tự hỏi, có quyết định nào mà ta tin là rất lý trí nhưng thực chất được gợi mở từ người khác? Có ai đó mà ta không cho phép ai nghi ngờ, không phải vì họ đúng mà vì ta đã chọn tin họ? Nếu có, dấu hiệu này đã từng chạm tới ta. 8 dấu hiệu trước có thể còn gây nghi ngờ, dấu hiệu thứ 9 thì không. Bởi khi quyền phán đoán đã rời khỏi tay ta, không còn gì để cảnh báo nữa. Ta không cảm thấy bị thao túng, ta chỉ cảm thấy mình đang rất đúng. Và đó là trạng thái nguy hiểm nhất mà một con người có thể rơi vào. Lưu Bá Ôn không gieo hoài nghi cực đoan, ông chỉ để lại một lời nhắc rất khẽ. Hãy cẩn thận với những lựa chọn khiến bạn không cho phép bất kỳ ai đặt câu hỏi, bởi nơi không còn câu hỏi, quyền lực đã yên vị. Thức tỉnh, theo Lưu Bá Ôn, không phải là thấy ra âm mưu, mà là thu lại quyền phán đoán của chính mình. Không cần vạch mặt ai, không cần đối đầu, chỉ cần nghe chậm hơn, quyết muộn hơn, và giữ lại một khoảng lặng giữa lời khuyên và hành động. Khoảng lặng ấy là nơi tự do thật sự bắt đầu. Kẻ hiền giả, nếu thật hiền, không sợ bị nhìn thấu. Bởi từ đây không còn là câu chuyện về người khác.
Đây là câu chuyện về cách ta tin. Và một khi đã thấy điều này, bạn sẽ không thể chưa từng thấy lại nữa. Sau 9 dấu hiệu không có thêm một lời cảnh báo nào nữa. Không phải vì đã nói đủ, mà vì mọi lời nói thêm đều sẽ làm hỏng điều quan trọng nhất. Lưu Bá Ôn không bao giờ kết thúc bằng một phán quyết. Ông không nói, đó là kẻ xấu. Ông cũng không nói, hãy tránh người này. Ông chỉ dừng lại ngay trước khoảnh khắc người nghe muốn được chỉ dẫn thêm. Bởi từ đây trở đi, nếu còn cần ai đó chỉ đường thì bài học đã thất bại. Có một điều rất lạ mà những người thật sự hiểu đạo đều biết. Khi trí tuệ chạm đúng chỗ, nó không làm ta phấn khích, nó làm ta lặng đi. Không phải vì sợ, không phải vì nghi ngờ tất cả, mà vì ta bắt đầu nhận ra mình đã từng tin như thế nào, mình đã từng trao quyền phán đoán ra sao, và có bao nhiêu quyết định trong đời được gọi là lựa chọn cá nhân nhưng thực chất đã được định hình từ rất sớm. Lưu Bá Ôn không muốn bạn nhìn thế giới bằng con mắt ngờ vực. Ông chỉ muốn bạn giữ lại một khoảng trống giữa lời khuyên và hành động. Khoảng trống đó rất nhỏ, nhỏ đến mức không ai nhận ra, không ai khen ngợi, không ai xem đó là sức mạnh. Nhưng chính khoảng trống ấy là nơi quyền tự do thật sự trú ngụ. Nếu có một điều duy nhất cần mang theo sau video này thì không phải là 9 dấu hiệu, mà là một thói quen rất lặng. Khi một lời nói nghe quá đúng, hãy chậm lại một nhịp, không để phản bác, không để chống đối, chỉ để hỏi thầm trong tâm, quyền phán đoán này vẫn còn nằm trong tay mình chứ? Không phải ai nói điều đúng cũng là người nguy hiểm, và không phải ai nguy hiểm cũng có thể làm gì bạn, trừ khi bạn trao cho họ thứ quý giá nhất mà một con người có thể đánh mất mà không hề hay biết, quyền tự quyết của chính mình. Lưu Bá Ôn từng chọn ẩn, không phải vì ông yếu, mà vì ông hiểu. Người thật sự thấy xa không cần đứng ở nơi cao nhất, chỉ cần đứng đủ xa để không bị cuốn theo. Video này không khép lại bằng một cánh cửa, nó chỉ để ngỏ một con đường. Nếu bạn quay lại đời sống thường ngày và thấy mình nghe chậm hơn một chút, tin muộn hơn một chút và không vội giao phán đoán cho bất kỳ ai, thì đạo trình này đã hoàn thành đúng chức năng của nó. Không cần nhớ hết, không cần áp dụng tất cả, chỉ cần nhớ một câu rất cũ nhưng chưa bao giờ cũ đi. Kẻ hiền giả, nếu thật hiền, không sợ bị nhìn thấu. Khi một câu chuyện khép lại, đó không phải là dấu chấm hết, mà là cánh cửa lặng lẽ mở ra, dẫn lối ta bước vào một tầng sâu khác của hiện hữu. Cảm ơn bạn đã lặng thầm đồng hành cùng Ngẫm đến cùng. Bởi đôi khi, chỉ cần một phút tĩnh lặng thật sự cũng đủ để rung chuyển và thay đổi, không chỉ một đời người. Ngẫm đến cùng, nơi mỗi con chữ không chỉ để nghe, mà để cảm nhận bằng trái tim, chiêm nghiệm bằng trí tuệ và tỉnh thức trong thinh lặng.